Thì việc sở hữu nó đơn giản, mình còn chuyển tiền. Chỉ cần chuyển tiền là có cá đúng không? Nhưng chưa chắc nha. Chưa chắc anh em đã chuyển tiền là có cá đúng con cá mà anh em muốn đó. Cũng có người này lừa người kia nhiều lắm. Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh Phong Thủy Cá Cảnh. Mình là Neo Chú Nguyễn, là người gọi là hay hướng dẫn anh em nuôi cá La Hán thôi. Anh em có câu hỏi thì mình biết tới đâu thì mình sẽ giải đáp tới đó. Đó là cái đam mê, cũng là cái niềm vui của mình thôi. Mình thích được nói với nhiều anh em, thì anh em không biết mình làm kênh để làm cái gì. Và một cái nữa là mình làm để những cái video này để mình chia sẻ cho những người gọi là những khách hàng, những anh em, khách hàng gọi là anh em, những người cùng cái đam mê với mình. Thì đôi lúc nói chuyện, trao đổi, chia sẻ với các bạn, đó chính là cái niềm vui của mình, cũng là cái động lực để mình làm những cái video để hỗ trợ cho anh em. Rồi, thì chủ đề hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh em 6 cái điều cần phải làm trước khi anh em thả cá vào hồ. Trước khi anh em thả con cá La Hán vào hồ thì anh em phải chuẩn bị trước 6 cái điều. Phải làm trước khi thả cá, chứ không phải là cá về rồi anh em mới làm nha. Bước thứ nhất chính là lựa chọn dòng cá. Nhiều anh em nói ôi con cá La Hán là chạy giống nhau, lựa chọn làm gì em hỏi, đọc lao. Lựa chọn dòng cá ở đây mình đang nói tới vấn đề là gu của anh em, gu chơi cá của anh em, gu con cá của anh em. Có người thích kiểu này, có người thích kiểu kia, có người thích là con cá nó phát triển nhanh, có người thích con cá nó phát triển chậm, có người thích màu này, có người thích màu kia, có người thích tên cái dòng của con cá này tên này, cái dòng của con cá kia tên kia. Đó, rất là nhiều, cho nên anh em phải chọn trước. Ví dụ anh em thích con cá đỏ, màu nó đỏ thì chọn những con red, những con khỉ rồi này kia. Anh em thích những con kinh vàng trâu nó quằn quại, gọi là cái hoa văn nó là độc lạ, anh phải chọn những con kinh, những con pha, nhiều dòng nữa. Đó, anh em thích sở hữu những con cá mà nó lanh lợi, khỏe mạnh, trâu bò thì anh em chọn những cái dòng gen gen gốc, hoặc là những con kinh, con F2. Đó là những cái thứ lựa chọn ban đầu nó rất quan trọng, nỗ lực không bằng lựa chọn đâu. Anh em muốn con cá sung lanh, mạnh mẽ, giống như là nó vẫn còn cái đặc tính hoang dã, anh em nuôi tới con F4 rồi F3, F4 thì cái đặc tính nó đã hiền rồi anh em, nó đã hiền rồi, nó để được nhân qua nhiều đời trong môi trường nhân tạo rồi, thì nó sẽ không có được sở hữu được cái bộ gen gọi như tập tính như những cái con gen gốc nữa. Nó không còn hung dữ theo cái kiểu mà theo kiểu là trẻ trâu nữa nè. Ở cho nên lựa chọn nó quan trọng hơn, lựa chọn nó rất là quan trọng. Anh phải định hình trước. Ví dụ mình nuôi con cá, mình định hình mình sẽ nuôi con King Cam Pha đi, sẽ định hình mình sẽ nuôi con King Cam Pha thì mình sẽ tìm hiểu hết những cái dòng King Cam Pha, những cái mẫu hình, bắt đầu từ những cái mẫu hình. Cái hình là mình thấy ok con này như thế này được, nhưng mà cái đầu mình muốn cái đầu nó là đầu búa cơ, đầu quằn quại cơ, chứ không phải đầu tròn nha. Đầu nó phải uốn qua éo lại cơ. Đó, hoặc là cái trâu nó phải mặt này nó phải ngầu bặm chợp, miệng nó phải dữ, mắt nó phải gọi là cân đối cho to một xíu. Có nhiều kiểu mắt đó nha, sau này phân tích cho anh em, chứ không phải thấy mắt không như nhau đâu. Màu mắt, kiểu mắt, lòi, lõm, rồi cỡ mắt. Cho nên có nhiều con anh em chỉ nhìn cái mặt nó thôi, anh em thấy nó hung dữ á. Nhưng có nhiều con nhìn vô nó hiền chứ lắm, nhìn vô nó ngơ lắm. Nhiều con nó dữ lắm, miệng mồm nó phải như thế nào, bặm trợn sao, màu thì phải như sao, trâu đuôi thì phải như sao, vây kỳ cờ đứng cỡ nào, xòe cỡ nào. Cho nên lựa chọn anh em phải có đầy đủ thông tin, anh em chọn cái kiểu cá mà anh em muốn trước. Thì khi anh em chọn được á thì nó mới đúng là gu của anh em, thì anh em là sẽ nuôi rất là sướng lắm. Còn không đúng gu nuôi chán không thèm chăm luôn á, mình để tầm rồi. Đó, cho nên á là cái việc đầu tiên là anh em phải biết lựa chọn cái dòng cá cho mình, cái mẫu hình, cái gu con cá của mình. Cái điều thứ hai đó là anh em chuẩn bị những cái thứ liên quan tới cái môi trường sống. Anh em nói thứ liên quan thôi, như hồ, lọc, rồi sưởi, máy bơm, rồi những cái vật liệu lọc, tất cả mọi thứ là phải đầy đủ, chuẩn bị trước
ít nhất tốt nhất 1 tuần. Đó. Thì sau khi anh em đã chọn lọc hết tất cả những cái thiết bị liên quan rồi, thậm chí là tranh rồi sỏi rồi tất cả anh em phải chuẩn bị hết, anh em set một lần, chọn gom về hết một lần. Đó, sau đó rồi anh em mới bắt đầu làm nước, bắt đầu set up nguồn nước. Thì cái bước thứ 3 chính là bước set up nguồn nước. Bước này cực kỳ quan trọng luôn. Thì, thông thường set nguồn nước á, thì mình nếu anh em có thời gian thì sẽ tốt nhất 7 ngày, ít nhất phải là 1 ngày. Còn không mà cỡ 5 ngày, gấp nữa thì phải cỡ 2-3 ngày. Tuy nhiên tốt nhất á, là hồ mới á, thì anh em nên set 7 ngày. Thì 7 ngày thì những cái hệ vi sinh vật nó bắt đầu phát triển, và tất cả những chỉ số nó sẽ trở về cái chỉ số nó sẽ trở về cái chỉ số ổn định nhất. Chỉ số mà anh em set, em phải cân, ví dụ anh em set nước xong anh em phải cân chỉnh chỉ số tất cả các kiểu để nó phù hợp với con cá của anh em. Thì sau khi mà anh em đã chọn hết tất cả hồ thiết rồi, set nước rồi xong, oxy đồ đầy đủ hết rồi, thì tới cái bước tiếp theo đó là anh em phải chuẩn bị những cái thức ăn, anh em chuẩn bị được cái nguồn thức ăn. Thì ví dụ như anh em tìm hiểu là cá La Hán nó phải ăn đồ tươi và đồ khô và kết hợp với nhiều thứ, thì những cái thứ nào tốt anh em nên chuẩn bị trước. Anh em tự tìm hiểu hoặc là hỏi người hướng dẫn của mình, anh em chuẩn bị. Rồi những cái sản phẩm hỗ trợ xử lý nguồn nước, giải quyết nguồn nước, tái tạo còn cho nguồn nước. Rồi những cái thiết bị đo để mình kiểm soát nguồn nước chứ. Rồi những cái loại thuốc phòng và trị bệnh. Phòng quan trọng hơn trị nha anh em. Hồi xưa là mình tập trung vào trị không à, nhưng bây giờ mình khôn rồi. Khôn rồi, tập trung vào phòng. Cái gì mình phòng thì cho cả là phòng, mình cũng bị phòng đó. Cho nên á, trong nhà mình không phòng nhiều lắm, hỗ trợ cắt đứt những cái vấn đề ngay từ đầu. Đó là cái thứ tư cực kỳ quan trọng luôn anh em. Hầu như mình thấy anh em bỏ qua điều này luôn á. Thậm chí anh em nuôi thời gian rồi trong nhà anh em không có những cái cơ bản để xử lý cho con cá, và anh em cũng không biết những sản phẩm để control nguồn nước lại, tái tạo nguồn nước làm sao đó, không biết. Đó, cho nên á là đây là một trong những cái thứ tư này á, chính là cái mà anh em thiếu nhiều. Và cái thứ năm đó là lúc khi mà anh em chuẩn bị xong hết rồi đúng không, thì đây mới là lúc anh em chọn con cá đó. Đây mới là lúc anh em chọn con cá. Thì lựa chọn con cá thì anh em xác định dòng rồi đúng không? Anh em xác định dòng, ví dụ anh em giống như mình đây thích dòng King Campa đi, mình có những cái mẫu hình đó rồi, thì trong quá trình mình đã xác định rồi thì mình để săn tìm những cái con cá nó có những mẫu hình giống vậy hoặc là tương tự vậy, hoặc là nó có thể nhiều hơn những cái đặc tính, hoặc là ít hơn những cái đặc tính mà mình muốn. Đó, rồi khi đó mình mới quyết định là sở hữu nó. Thì việc sở hữu nó đơn giản, mình cần chuyển tiền. Chỉ cần chuyển tiền là có cá đúng không, nhưng chưa chắc nha, chưa chắc anh em đã chuyển tiền là có cá đúng con cá mà anh em muốn. Cũng có người này lừa người kia nhiều lắm. Những anh em trong những nhóm mình lập ra cũng hay bị đúng trong những ông mà thân với mình là bị lừa đó anh em. Chuyển tiền rồi không chuyển cá, chuyển tiền rồi chuyển con này con kia, cho nên anh không phải lừa. Lúc mà anh em chọn cá thì anh em phải chọn luôn cái người bán luôn, chọn luôn những người uy tín mà làm, chọn nó chắc. Bởi vì mình cho chắc là đồng tiền mình bỏ ra cho chắc, mình cũng bị rồi chứ không phải đâu. Thậm chí thời điểm bây giờ tới điểm bây giờ nhiều lúc mình cũng lầm, tại vì nhiều khi anh em mua qua mạng mà, mua online mà anh em đâu có nắm hết được đâu đúng không? Đó, cho nên cái việc đó nó cũng quan trọng. Phải chọn những cái nơi mà mình tin tưởng, mình ấy được, mình có thể là support họ được, mình có thể là tương tác với họ được á, thì nó sẽ giảm rủi ro hơn, chứ không phải cứ chuyển tiền là có cái ok đâu. Giờ mình không tin điều đó nữa. Bây giờ thì tới thời điểm này thì ok, mình có những cái đối tác nó lâu năm rồi thì mọi thứ nó khác. Xưa cũng hay bị lắm, hồi hộp lắm, chuyển tiền xong cái hồi hộp cực kỳ luôn. Đó. Rồi cái cuối cùng, trước khi anh em thả con cá vào hồ, tức là khi anh em xong hết 5 bước kia rồi, bước cuối cùng là con cá về tới nhà anh em rồi đúng không? Xí tới nơi rồi, ok khỏe mạnh, nhìn lên cái bọc ok khỏe mạnh, bơi còn ngon ha. Rồi lúc đó mới tính tới xử lý cái bước cuối cùng, đó là anh em phải giúp con cá của anh em làm quen với môi trường trước. Đừng có gấp đã tới nhà rồi 5 bước kia mà đã đợi cả tuần 2 tuần, thậm chí có những cái khu vực mà ship nó hơi nhiều vòng á, nhiều trạm dừng á, thì nó mất
nhiều khi cả 3 tuần hoặc là cả tháng con cá mới tới nhà từ lúc anh em đặt. 1 tháng đến nguồn nước của anh em tốt, quá tốt rồi. Đừng có để bước cuối cùng nó làm ảnh hưởng tới con cá. Đó là hãy giúp con cá anh em làm quen với môi trường. Làm quen môi trường bằng cách mình thấy rất nhiều anh em ngay từ xưa cơ, ở trên mạng hoặc là trên Facebook chia sẻ rất nhiều là hãy ngâm con cá vào trong nước, ngâm thẳng vào trong hồ để cho con cá nó làm quen nhiệt độ, nó làm quen với cái khung cảnh xung quanh. Nó nhìn hồi xưa nó ở bên kia là nó ở trong cái bức tranh, hoặc là nó ở trong nó nhìn thấy bức tường thôi. Bây giờ nó nhìn thấy cái bức tranh 3D của anh em á, hoa văn rồi rồng bay phượng múa, nhiều lúc nó còn bị hoảng ấy. Cho nên cái việc mà ngâm con cá vào trong hồ nó sẽ giúp cho con cá nó quen với, nó nhìn quen cái môi trường xung quanh. Thứ hai, nó làm quen với nhiệt độ, và nhiệt độ trong bọc với nhiệt độ bên ngoài nó sẽ chênh lệch. Đó, rồi anh em mới mở cái bọc ra 30 phút 45 phút anh em mới mở cái bọc ra cho nước nó tràn vô, rồi từ từ con cá nó ào ra. Đó. Riêng mình á, trước đây mình đều làm, mình cũng làm vậy, nhưng riêng mình á, mình sẽ sử dụng cách thứ hai. Cách thứ hai là cách mình sẽ chia sẻ cho anh em đây, và cách này mình cảm thấy nó an toàn hơn một xíu. Đó là mình sẽ, khi con cá về, mình sẽ mở bọc và cho con cá đó và cả nước luôn ra cái xô, con cá và nước ra cái xô luôn, và mình sủi oxy đàng hoàng. Sau đó mình sẽ chăm nước, mình sẽ lấy nước từ trong hồ, mình sẽ cho vào theo tỷ lệ là 1:1. Cái vấn đề này nó sẽ làm giúp cho con cá của anh em nó vẫn làm quen được với cái nhiệt độ. Nhưng mà nếu mà cái nhiệt độ anh em cảm thấy nước trong hồ và nước trong bọc nhiệt độ nó cao quá thì anh em phải cho từ từ nhé. Mình sẽ không cho 1:1 ngay từ đầu, mà mình sẽ cho 0,51 thôi, 0,5 nước trong hồ và 1 phần nước ở trong bịch thì giữ nguyên rồi. Sau đó một lát mình cho thêm. Đó là đối với những anh em xứ lạnh, có những vùng ví dụ anh em bên Hàn Quốc rồi ở ngoài Bắc, lúc mà mùa đông á, nó chỉ có mấy độ, mười mấy độ thôi. Anh em về mà làm theo kiểu của mình mà cũng không ổn, kiểu hai như vậy cũng không ổn. Anh phải từ từ, anh phải hiểu nhiệt độ nó phải thay đổi ít thôi, vài độ thôi. 1 độ là tốt nhất, dưới 1 độ là tốt nhất, 2-3 độ phải từ từ. Đó, chứ mà giờ anh em mình cái ào vô đâu, nói cái gì anh em giờ làm cái ào đó, anh em phải phân tích thông tin nha. Đó. Và một điểm quan trọng cực kỳ khi mình sử dụng giải pháp thứ hai, đó là mình chiết cá ra xô và trộn hai cái nguồn nước lại với nhau, thì điều này nó cũng giúp cho cái độ pH của anh em nó không bị chênh lệch quá, không bị chênh lệch cái pH quá. Tại vì khi anh em hòa trộn vào thì cái pH nó sẽ cân bằng lại và ở cái biên độ thấp. Điều này nó sẽ hỗ trợ rất là tốt cho sức khỏe của con cá anh em, giúp con cá anh em phục hồi nhanh hơn. Cái gì nó không có bị mệt quá lâu, và nó sẽ không ảnh hưởng nhiều tới cái sức khỏe, cái đề kháng của con cá. Điều này cực kỳ quan trọng luôn, mà mình phải làm, mình phải test, mình phải đủ kiểu hết rồi thì mình thấy cách này là an toàn. Và thêm một cái điểm lợi nữa, khi anh em chiết ra như vậy á, thì anh em hãy dùng những cái sản phẩm để hỗ trợ cho con cá luôn. Anh em có thể khử khuẩn, anh em có dùng một cái sản phẩm để khử khuẩn những cái đó. Anh em có thể liên hệ với mình, hoặc là nhìn lên cái shop, những cửa hàng Shopee hay gì của mình á, mình hay xài những cái đó. Anh em cứ hỏi, nhắn tin hỏi, nó nhiều loại anh em phải hỏi thì mình mới trả lời. Biết anh em ở đâu thì mà vướng cái gì thì mình mới giải thích. Giờ mình đưa này nó rối lắm đó, thì anh em hãy ngâm cho nó luôn, sẵn ngâm, hỗ trợ nấm hoặc là những nguồn nước của mình người bán, nó đâu biết đâu, nước bên người bán nó đang nó có những cái mầm bệnh gì mình không biết, mình thử luôn trong cái đầu đó, mình thử luôn 30 phút 45 phút thử luôn. Rồi sau đó khi con cá nó ổn định rồi, thoải mái rồi, thì anh em mới thả nó vào hồ. Lúc đó anh em mới thả vào hồ. Thì 6 cái bước này nó dài dòng nghe nó nhức đầu đó, tuy nhiên cực kỳ quan trọng dữ lắm. Anh em không hiểu đâu, không hiểu cái cảm giác đâu. Khi con cá của anh em mua 10 triệu đi, về thả đây nó nằm vô góc, nó chui vô góc nó nằm, rồi nó lật lửa lên, nó bơi, nó ngáp cho nên anh em như đứng trên đống lửa luôn. Mình tin chắc anh em phải đứng trên đống lửa luôn. Mình cũng vậy mà, nhiều anh em cũng nhảy dựng lên, mình đang làm công việc, anh em nhảy dựng gọi hỏi mình cũng nhảy dựng theo luôn. Tại vì mình cứ tưởng là những cái thứ đó nó cơ bản mà người bán nó cũng hướng dẫn mà anh em cũng có tự biết mà, nhưng mà không phải ai cũng biết, cho nên là mình phải làm cái video nữa rồi chia sẻ dài dòng như thế này để anh em hiểu. Đó, thì mình sẽ tổng hợp lại, nó có 6 cái bước như vậy thôi. Thứ nhất là lựa chọn dòng cá, gu cá của anh em thích. Cái thứ hai là chuẩn bị hồ lọc rồi tất cả những thiết bị liên quan như sưởi, máy bơm,
rồi túi lọc, rồi anh em muốn sỏi thì sỏi, rồi kính kè, rồi nhiều khi chuẩn bị luôn con cá kè luôn, rồi nhiều khi là sỏi đó, sỏi lớp hồ, rồi tranh hồ, tranh lưng tranh đáy, đó là thứ hai. Thứ ba là bắt đầu xét nguồn nước. Xét nguồn nước thì khi mình cho nước nguồn vào thì mình xử lý những gì trong đó để loại bỏ những cái độc tố, những cái chất có hại cho cá. Rồi xét lại vi sinh. Khi nước ổn rồi thì anh em phải chuẩn bị thức ăn. Thức ăn thì có thức ăn tươi, thức ăn khô, rồi những cái loại mà các anh em trộn. Rồi những cái sản phẩm hỗ trợ tái tạo nguồn nước, khử độc, rồi thuốc phòng, thuốc trị, anh em những cái cơ bản anh em phải có sẵn. Đó là cái bước thứ tư. Rồi bước thứ năm là lúc anh em phải chọn cá, anh em phải chốt con cá, chọn con cá, chốt con cá, và quan trọng nhất là chọn người bán có uy tín, họ làm có tâm, anh em phải chọn. Và bước cuối cùng là khi cá về thì anh em phải, trước khi thả vào hồ thì anh em phải xử lý một xíu, cách ngâm cá, cho cá làm quen, khử trùng, nhiều thứ liên quan đó. Với 6 cái bước đó anh em kiểm soát tốt thì mình tin là con cá của anh em cách chập được tốt hơn, nó sẽ giảm thiểu nhiều á. Theo mình thấy là đo lường lại của mình đó, thì mình thấy là giảm nhiều ấy đó. Rồi như vậy đi, mình xin tạm dừng cái video ở đây. Anh em hãy nhớ đăng ký kênh, like và chia sẻ nếu anh em thấy video có giá trị, để giúp cho những anh em khác và giúp cho mình có những cái động lực để làm tiếp, chia sẻ cho anh em nhiều hơn. Video có thể dài, giai đoạn đầu video có thể dài đấy, tuy nhiên mình muốn nói kỹ hơn một xíu để cho anh em, những anh em mới, anh em chưa có nhiều kinh nghiệm á, anh em có cơ sở để anh em tự tin nuôi. Khi anh em xem cái video này xong mình tin anh em tự tin nuôi. Tất nhiên nó còn nhiều thứ phía sau nữa, nhưng đây là cái cơ bản nhất, anh em sẽ không bị bỡ ngỡ nữa. Em phải lưu lại cái video này, anh em mới sẽ không bao giờ bị bỡ ngỡ khi anh em bắt đầu nuôi con cá, nhất là con cá La Hán. Rồi xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau.